Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã quay trở lại cùng với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu chương trình đầu tuần ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng. Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi ngay sau đây. Súng đã nổ tại sân bay Kabul, một người chết, quân đội Đức thông báo trên Twitter hôm nay. Cụ thể, một cảnh sát Afghanistan thiệt mạng sau màn đấu súng giữa một nhóm chưa rõ danh tính với lực lượng an ninh và lính Mỹ, Đức ngoài cổng sân bay Kabul. Hỗn loạn bao trùm sân bay Hamid Karzai từ khi Taliban tiến vào thủ đô hôm 15 tháng 8. Quân đội Mỹ và đồng minh đang đảm bảo an toàn tại sân bay trong nỗ lực di tản hàng chục nghìn công dân Mỹ và người Afghanistan xin tị nạn. Hơn thế, căng thẳng tiếp tục dâng cao khi vừa qua, Taliban đe dọa Mỹ sẽ hứng chịu hậu quả nghiêm trọng nếu không rút toàn bộ lực lượng quân sự trước ngày 31 tháng 8. Nói với đài Sky News, người phát ngôn của Taliban, Suhail, cảnh báo đó là lằn ranh đỏ dành cho Washington. Nếu làm ngược lại, tức là họ đang mở rộng xâm lược Afghanistan, nó sẽ tạo ra sự bất tín, và nếu họ cố tình tiếp tục hành vi chiếm đóng, điều đó sẽ kích hoạt phản ứng, phát ngôn viên của Taliban nói. Hôm 22 tháng 8, phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Joe Biden cho biết Mỹ có thể gia hạn mốc rút quân 31 tháng 8 để sơ tán toàn bộ công dân Mỹ và những người Afghanistan dễ gặp nguy hiểm. Điều này cho thấy viễn cảnh Mỹ và Taliban có thể sẽ phải thương thảo về phương án kéo dài chiến dịch di tản. Được biết, kể từ ngày 14 tháng 8, Mỹ đã sơ tán khoảng 28.000 người, trong khi Washington cho biết có tới 15.000 người Mỹ và khoảng 50.000 đến 60.000 người Afghanistan cần rời khỏi Afghanistan. Bên cạnh việc di tản đang trở thành vấn đề đau đầu cho quan chức Washington, còn có mối lo ngại đến từ kho vũ khí trị giá hàng tỷ đô la của Mỹ đã rơi vào tay Taliban. Liệu với kho báu này, các tay súng thanh chiến có mở rộng xâm lược các nước khác hay quay lại tấn công Mỹ? Theo chuyên gia quân sự Nga, Vasily Kashin, dù khiến Washington bẽ mặt khi cầm trong tay vũ khí Mỹ, nhưng Taliban không nên tự huyễn hoặc về chất lượng của kho báu này. Theo ông, Mỹ không hề ảo tưởng về chất lượng quân đội Afghanistan, nên ngay từ đầu, Lầu Năm Góc đã tính toán khi lựa chọn vũ khí gửi cho nước này. Trong đó, Mỹ có cân nhắc đến mối đe dọa của những hành vi phản quốc hoặc đào ngũ. Nói với Sputnik News, chuyên gia cho hay, mặc dù Afghanistan nhận được số lượng vũ khí rất lớn, nhưng các loại vũ khí này không hề đáng gờm, đủ để xâm lược nước khác. Trong khi đó, bản thân chính phủ Kabul lại không có nguồn lực đáng kể để tậu những khí tài mạnh. Vì thế, theo chuyên gia, cuộc tấn công vào các nước láng giềng có thể là hành động tự sát đối với Taliban, bất chấp hàng núi vũ khí đã chiếm được. Vì những vũ khí này phần lớn vô dụng trước một đội quân chính quy quyết tâm chiến đấu. Tuy nhiên, rủi ro khác vẫn hiển hiện, đó chính là Taliban có thể tung ra thị trường vũ khí chợ đen quốc tế những khí tải bị thu giữ. Giữa lúc nguy cơ bùng nổ một cuộc nội chiến giữa lòng Afghanistan, hành vi trục lợi của Taliban có thể biến nước này thành nguồn cung vũ khí tân tiến cho các nhóm cực đoan và tội phạm trên thế giới. Quý vị đã vừa theo dõi phần điểm nóng của FBNC. Tiếp tục chương trình sẽ là những cập nhật mới nhất về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua trong phần điểm tin nhanh. Thưa quý vị, theo South China Morning Post mới đây dẫn lời giới quan sát Trung Quốc cho rằng việc Mỹ tổ chức cuộc tập trận quy mô lớn nhất trong vòng 40 năm qua là vì Washington bất an trước thách thức từ Trung Quốc. Theo đó, thì Mỹ muốn thị uy trước Trung Quốc và đồng minh Nga. Được biết rằng là cuộc tập trận của Mỹ vừa diễn ra trải rộng khắp 17 múi giờ và có sự tham gia của 25.000 binh lính. Trong khi đó, thì Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ vừa cho biết Washington nhấn mạnh việc sự đoàn kết với đồng minh NATO và đối tác EU, Litva trước hành vi uy hiếp ngang ngược của Trung Quốc. Vừa qua, thì Trung Quốc đã đơn phương áp lệnh trừng phạt khắc nghiệt lên Litva vì đất nước này cho phép Đài Loan mở đại sứ quán mang tên mình tại thủ đô Vilnius. Thưa quý vị, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã đến Singapore vào ngày hôm qua trong khuôn khổ chuyến công du nhằm làm sâu sắc hơn mối quan hệ với các đồng minh của Hoa Kỳ, cũng như là chống lại ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc ở Biển Đông, ở Đông Nam Á. Vào ngày mai, ngày 24 tháng 8, bà Harris sẽ đến thăm Việt Nam. Và cũng liên quan đến nước Mỹ, thì theo kết quả thăm dò của Trafalgar Group thực hiện, đa số người Mỹ không tán thành cách xử lý của Tổng thống Joe Biden đối với hoạt động quân sự của Mỹ Afghanistan. Được biết rằng là cuộc thăm dò được thực hiện đối với 1.084 cử tri từ ngày 14 tới ngày 15 tháng 8. Mới đây, Lầu Năm Góc cho biết Washington sẽ huy động 18 máy bay thương mại để có thể vận chuyển người dân đã được sơ tán khỏi Afghanistan. Theo hãng tin Reuters, để làm được điều này, Mỹ đã kích hoạt một chương trình đặc biệt. Đây là lần thứ 3 trong lịch sử Mỹ kích hoạt chương trình này.
Hơn thế thì hãng tin ANI đưa tin Tổng thống Biden không loại trừ khả năng sẽ đưa ra các lệnh cấm vận đối với Taliban. Ngoài ra thì Anh cũng dự định kêu gọi lãnh đạo các nước G7 cân nhắc cấm vận Taliban khi nhóm này họp vào ngày mai để thảo luận về khủng hoảng ở Afghanistan. Cũng liên quan đến Afghanistan thì mới đây đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của EU Joseph Borrell mới đây cũng đã tuyên bố Mỹ và các nước đồng minh không thể sơ tán hàng chục nghìn nhân viên Afghanistan và gia đình của họ khỏi quốc gia Tây Nam Á này trước ngày 31 tháng 8. Đáng chú ý, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã vừa thẳng thắn bác bỏ ý tưởng tiếp nhận người tị nạn từ Afghanistan đến Nga và các quốc gia lân cận với Nga vì lo ngại các chiến binh Hồi giáo cực đoan sẽ trà trộn dưới vỏ bọc người tị nạn. Thưa quý vị, theo một video vừa được chia sẻ trên Twitter cho thấy rằng Taliban đã hành quyết ông Ajakzai, một cảnh sát trưởng của Afghanistan, mặc dù lực lượng này cam kết sẽ không tìm cách trả thù những người đối lập sau khi kiểm soát Afghanistan. Trong video thì ông Ajakzai đang quỳ gối trong khi bị bịt mắt và trói tay trước khi bị bắn. Xin được chuyển sang tình hình ở các khu vực khác. Vừa qua khi đến thăm Ukraine, Thủ tướng Đức sắp mãn nhiệm Angela Merkel cho biết rằng chậm nhất là 25 năm nữa, khí đốt sẽ không được xuất khẩu từ Nga sang châu Âu. Vì thế Ukraine phải sẵn sàng cho điều đó. Vừa qua, thủ lĩnh của nhóm Hezbollah do Iran hậu thuẫn là ông Hassan Nasrallah thông báo các tàu chở nhiên liệu của Iran sẽ ra khơi và đến Lebanon giúp giảm bớt những tình trạng thiếu nhiên liệu tại đây. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, Cơ quan Y tế Trung Quốc báo cáo vào sáng nay rằng không có thêm ca lây nhiễm Covid-19 mới nào tại cộng đồng trong 24 giờ qua, báo hiệu đợt bùng phát gần đây có dấu hiệu được kiểm soát. Trong khi đó, thì hai thành phố tỉnh Hà Nam Trung Quốc ngày hôm nay đã phát cảnh báo lũ lụt mức cao nhất với nguy cơ vỡ đập và lũ lụt bất thường xảy ra đồng thời. Nhiều thành phố trong tỉnh cũng đã thông báo đóng cửa trường học, giao thông, nhà máy cùng với các hoạt động kinh doanh khác đến tối mai. Trong một diễn biến khác, truyền thông Triều Tiên cho hay rằng nước này đã tự phát triển thành công thiết bị PCR để tiến hành xét nghiệm Covid-19. Cho đến nay thì Triều Tiên chưa xác nhận bất kỳ ca Covid-19 nào nhưng đã đóng cửa hết tất cả các khu vực biên giới, áp dụng các biện pháp phòng dịch khắt khe. Đáng chú ý, hôm nay lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã tình nguyện là người đầu tiên tiêm vaccine do hòn đảo tự sản xuất có tên là Medigen. Sau đó thì hơn 700.000 người cũng đã đăng ký tiêm vaccine này. Quý vị thân mến, đường cao tốc cao nhất thế giới nối giữa thành phố Nakchu và Hassa, thủ phủ của khu tự trị Tây Tạng ở Tây Nam Trung Quốc, đã chính thức đi vào hoạt động vào cuối tuần vừa qua. Tuyến đường này sẽ rút ngắn thời gian lái xe xuống còn 3 giờ, từ hơn 6 giờ chạy bằng tuyến đường cũ. Vừa qua, thì cơ quan vũ trụ Nhật Bản JAXA đã thông báo về kế hoạch mang các mẫu vật từ khu vực sao hỏa trở lại trái đất trước Mỹ và Trung Quốc, tức là vào năm 2029. Đây cũng là nỗ lực của Nhật Bản trong việc tìm manh mối về nguồn gốc hành tinh đỏ và dấu vết tiềm năng của sự sống trên sao hỏa. Như thường lệ, bây giờ sẽ là một số thông tin kinh tế nổi bật. Thưa quý vị, công ty phân tích tài chính IHS Markit đã đưa ra dự báo rằng các nhà sản xuất ô tô toàn cầu sẽ phải cắt giảm 7,1 triệu xe trong năm nay do cuộc khủng hoảng thiếu chip. Theo đó, tình trạng thiếu chip sẽ còn kéo dài tới quý 2 năm sau vì đại dịch. Theo Bloomberg, Apple đang có kế hoạch trì hoãn việc mở cửa công ty cho khối văn phòng đi làm trở lại, sớm nhất là vào tháng 1 năm sau. Nguyên nhân là do số ca nhiễm biến thể Delta đang gia tăng trên toàn nước Mỹ. Thưa quý vị, mới đây Facebook đã ra mắt ứng dụng thực tế ảo VR mới với tên gọi là Horizon Workrooms. Ứng dụng này sẽ cho phép mọi người gặp nhau từ xa trong một không gian ảo có ảnh đại diện. Theo Reuters, giá gạo Ấn Độ đã giảm xuống mức thấp nhất của 4 năm rưỡi trong tuần vừa qua, chủ yếu là do nhu cầu yếu và chi phí vận chuyển tăng cao. Cụ thể, giá gạo đồ 5% tấm của Ấn Độ đã được giao ở mức giao dịch là 352 đến 356 đô la Mỹ một tấn trong tuần này. Vâng vừa rồi chính là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Còn bây giờ, thưa quý vị, với hơn 200.000 lượt tìm kiếm, Tennessee flooding là từ khóa đáng chú ý ngày hôm nay. Hãng tin Reuters cho hay ít nhất 21 người đã chết và khoảng 20 người khác mất tích sau khi lũ lụt lớn đổ bộ vào các khu vực của Tennessee của Mỹ bắt đầu từ tối 21 tháng 8. Lượng mưa kỷ lục lên tới 43 cm ở một số khu vực đã gây ra lũ lụt nghiêm trọng, đặc biệt ảnh hưởng nặng nề là thị trấn Waverly, khi nước tràn vào hàng trăm ngôi nhà khiến cho người dân phải sơ tán. Theo thị trưởng Waverly, thì những người thiệt mạng bao gồm nhiều độ tuổi từ trẻ sơ sinh đến người già. Tờ Washington Post đã dẫn lời các thành viên trong một gia đình cho biết cặp song sinh 7 tháng tuổi đã tử vong sau khi bị nước cuốn khỏi vòng tay của cha mẹ. Lũ lụt làm bật gốc cây cối, xé toạc nhà cửa, cuốn trôi ô tô và xe cộ xuống mương, nhấn chìm nhiều công trình khác.
Nhiều người mắc kẹt trên gác mái tầng trên cùng của nhà họ trong vài giờ, sau đó thì được đội cứu hộ giải cứu. Những người sống sót cho biết những gì họ đang trải qua chẳng khác gì địa ngục. Ông Patrick Sheehan, giám đốc cơ quan quản lý các vấn đề khẩn cấp Tennessee, cũng đã cho biết rằng lực lượng chức năng đang nỗ lực khắc phục hậu quả nghiêm trọng sau thiên tai. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC, và trong phần giải trí cuối ngày hôm nay, xin mời quý vị sẽ cùng khám phá một nghi lễ đặc biệt ở xứ sở hoa hồng Bulgaria nhằm giúp cho con người kết nối với năng lượng vũ trụ. Hơn 1.500 tín đồ của hội Universal White Brotherhood ở Bulgaria đã tập trung tuần qua để tiến hành nghi lễ chào mừng năm mới thiêng liêng của họ. Trong đó, điểm nổi bật nhất là nghi thức kết nối với năng lượng vũ trụ mà theo Reuters bao gồm nhiều động tác giống như điệu nhảy. Nghi lễ được tiến hành bên cạnh một hồ băng ở dãy núi Rila của Bulgaria, cách thủ đô Sofia khoảng 90 km về phía nam. Trong trang phục trắng, các tín đồ uyển chuyển bước đi theo vòng tròn trên một đồng cỏ lớn giữa âm thanh trong trẻo của tiếng vĩ cầm và dàn hợp xướng. Một thành viên cho biết, hội được thành lập bởi nhà tâm linh người Bulgaria Peter Denov vào những năm 1920. Tên của hội không phải đề cập đến sắc tộc hay chủng tộc nào, mà là ánh sáng và sự thuần khiết của tâm hồn, cùng với niềm tin rằng tất cả mọi người đều có thể sống chan hòa và yêu thương nhau. Bản tin điểm tin quốc tế đến đây là kết thúc. Mọi ý kiến đóng góp xin vui lòng để lại ở bên dưới và chúc cho quý vị sẽ có một buổi tối đầu tuần vui vẻ. Hẹn gặp lại vào ngày mai lúc 20 giờ trên các nền tảng của FBNC.